Mới mua được con Atco này, tai nghe siêu hay luôn nha. Có chỉnh được vocal nè, chỉnh âm mới lại chỉnh được mấy cái game sẵn luôn, Valorant, PUBG, CSGO, xem phim, rồi âm thanh 7.1 để chơi mấy cái game bắn súng. Tune được. Ở đây còn có tune được giọng luôn nè. Mấy cái giọng nam giọng nữ tune được sẵn luôn, giọng robot.